Xin chào các bạn đã đến với kênh của Kala. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn vẽ nhân vật lính gác trong bộ phim Squid Game. Nhân vật này rất là dễ nhớ vì nó mặc một cái bộ đồng phục có các màu hồng rực rỡ và đặc biệt. Do đó trong clip này, ngoài việc hướng dẫn các bạn vẽ Squid Game Guard, thì Kala sẽ chỉ cho các bạn cách pha trộn ra được cái màu hồng đặc biệt này bằng cách sử dụng màu sáp dầu ha. Trong clip này, Kala cũng sẽ giải thích thêm ý nghĩa cảm xúc của ba hình dạng cơ bản là tròn, vuông và tam giác trong hội họa, cũng như làm sao mình có thể áp dụng ba hình này vào việc phác thảo các bức vẽ phức tạp. Cuối cùng thì Kala sẽ chỉ cho các bạn cách tạo ra các hình vẽ rất dễ thương từ ba hình tròn, vuông và tam giác này ha. Nào, mình cùng bắt đầu. Đầu tiên thì mình vẽ phần đầu của bộ đồng phục. Mình sẽ vẽ phần mặt nạ bằng cách là vẽ một đường cong ngang, sau đó một đường dọc xuống và bao quanh bằng một đường tròn. Phần nón vải thì là mình vẽ một đường cong to bao xung quanh phần mặt nạ. Mình vẽ tỷ lệ phần đầu to lên như là kiểu mình vẽ chibi á, để lúc nào cái hình vẽ của mình trông nó cũng dễ thương. Sau đó thì mình vẽ xuống hai đường cong làm hai bên tay. Tiếp theo là phần chân của bộ đồng phục. Mình thêm một số chi tiết là cái dây nịt màu đen. Và một cái túi nhỏ trên áo. Cuối cùng thì các bạn vẽ các đoạn cong ngắn để chia phần ủng ở dưới và phần găng tay nha. Đừng có quên một chi tiết quan trọng làm nên điểm nhấn của bộ đồng phục Squid Game nha. Đó là cái hình hộp trang trí ở trên mặt nạ. Các bạn có thể chọn vẽ hình tròn, vuông hoặc tam giác tùy thích. Mỗi cái hình dạng sẽ có một ý nghĩa riêng. Ở đây thì Kala sẽ vẽ hình vuông. Vậy là mình vẽ xong rồi. Nếu các bạn có thêm thời gian thì các bạn có thể tô màu cho Squid Game Guard. Cái màu hồng của bộ đồng phục này rất là đặc biệt. Nó không hoàn toàn là màu đỏ và cũng không hẳn là màu hồng đâu. Trong hộp màu của các bạn thì sẽ rất là khó để có sẵn cái màu này. Nên ở đây Kala sẽ dùng kỹ thuật pha trộn màu sáp dầu giữa màu đỏ và màu hồng. Nếu các bạn muốn xem thêm chi tiết kỹ thuật này thì các bạn click xem clip Kala hướng dẫn vẽ chú cá voi nha. Kala sẽ để cái link ở đây. Tương tự thì mình sẽ pha trộn màu đen và xám để ra màu xám đậm để mình tô đôi ủng và găng tay. Riêng ở phần mặt nạ thì nếu các bạn để ý ở trên phim, cái phần mặt nạ này được làm từ một loại vật liệu giống như lưới. Nên ở đây mình sẽ không dùng bút sáp để mình tô. Mình sẽ lấy bút chì đen để vẽ các sợi thật là mảnh và đan vào nhau theo hai chiều dọc và ngang. Các bạn nhớ là luôn giữ cho đầu bút chì được nhọn thì các bạn có thể vẽ được các cái sợi mảnh này dễ dàng hơn nhiều. Các bạn vẽ các sợi thật khít nhau và chồng thật nhiều lớp lên thì sẽ có được cái hiệu ứng vật liệu như bên ngoài. Cuối cùng thì các bạn lấy bút chì đen tô một chút bóng xung quanh hình tròn thì kỹ thuật tạo khối cầu. Cái cách này sẽ tạo cảm giác là phần mặt nạ này nổi khối 3D lên thì hình vẽ của mình sẽ trông hấp dẫn hơn. Vậy là mình xong rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ đến với phần fun tip. Lúc nãy khi vẽ các bạn có nhớ là trên bộ đồng phục của Squid Game có ba cái hình khá là to ở trước trán. Đó là hình tròn, hình vuông hoặc là tam giác. Trong phim thì ba hình này đại diện cho các cấp bậc khác nhau của người lính. Tuy nhiên trong hội họa đó chính là ba hình dạng cơ bản nhất và có những ý nghĩa nhất định trong việc tạo thành cảm xúc cho hình vẽ cũng như bố cục. Vậy thì hôm nay mình sẽ cùng nhau tìm hiểu ý nghĩa của hình dạng trong hội họa nha. Cũng như mình xem làm sao có thể áp dụng các hình dạng cơ bản trong việc phác thảo các hình phức tạp để việc vẽ tranh của mình trở nên thật là đơn giản. Đầu tiên mình sẽ nói về hình dạng hay còn gọi là shapes. Hiểu một cách đơn giản thì hình dạng là một khoảng không gian được bao quanh bởi một đường biên khép kín. Nếu là hình 2D thì mỗi hình dạng đều có kích thước cơ bản của chiều ngang và chiều dọc. Các bạn quan sát thử xung quanh xem. Thông thường mình sẽ gặp hai loại hình dạng. Đầu tiên là những hình dạng hình học hay còn gọi là geometric shapes. Nói dễ hiểu thì là những cái hình mà bạn hay gặp khi học môn toán.
Đó là hình tròn, hình vuông, hình tam giác, hình chữ nhật hay là bầu dục. Còn một dạng hình thứ hai đó là hình sinh học. Carla hãy gọi nó là organic shapes. Cái dạng hình này không có luật lệ hay quy tắc gì cả, và chủ yếu là mình nhìn thấy trong tự nhiên. Ở clip này thì Carla chỉ nói về ý nghĩa của ba hình cơ bản nhất là tròn, vuông và tam giác thôi nha. Hẹn gặp các bạn ở clip khác, mình sẽ chia sẻ nhiều hơn về các hình dạng còn lại. Đầu tiên là hình tròn, tiếng Anh là circle. Mình rất dễ dàng nhìn thấy hình tròn xung quanh mình. Trong nhà thì có cái bát ăn cơm, quả banh, quả cam, cái bánh xe. To hơn thì là mặt trời, mặt trăng. Tưởng tượng xa một chút thì là quả đất của mình. Đặc điểm của hình tròn là không có điểm bắt đầu và không có điểm kết thúc. Nên hình tròn luôn cho mình cái cảm giác nó có thể lăn đi và di chuyển một cách tự do. Và vì nó luôn căng tròn nên hình tròn rất dễ gợi nên cảm xúc đầy đủ và trù phú. Nó tượng trưng cho một sự an toàn. Các bạn có nhớ câu hát là vòng tròn có một cái tâm không? Và chính vì cái tâm của hình tròn giúp nó mang theo một ý nghĩa của sự kết nối, sức mạnh và cả sự thống nhất nữa. Bây giờ thì Carla sẽ nói về hình vuông. Hình vuông cũng là một dạng hình học rất phổ biến. Các bạn thử nhớ xem mình thấy hình vuông ở đâu. Mình sẽ thấy nó ở một cái mặt bàn, ở một bức tranh treo trên tường, ở bàn cờ vua hay khối Rubik. Bản thân hình vuông có 4 cạnh đều nhau và nó vuông chằng chặn, nên hình vuông sẽ gợi nên cảm giác của tính trật tự cao. Do đó mình có thể sử dụng hình vuông khi mình muốn thể hiện một cảm giác bình đẳng, ổn định và gắn bó. Đương nhiên với tính chất như vậy thì nhiều khi bố cục hình vuông sẽ trông hơi nhàm chán, nên nếu muốn thu hút sự chú ý của người xem thì bạn có thể đặt nghiêng hình vuông như một yếu tố bất ngờ. Cuối cùng thì mình sẽ nói về hình tam giác, triangle. Các bạn đã gặp hình tam giác ở đâu? Ở một miếng bánh pizza, một lá cờ hiệu, cây thông Noel, miếng dưa hấu hay là một mái nhà. Hình tam giác có 3 góc nhọn nên nó mang lại cảm giác linh hoạt. Thậm chí nó có thể gợi nên sự hành động và tấn công. Có lúc hình tam giác được sử dụng như một dấu hiệu đại diện cho sức mạnh tinh thần. Khi chúng ta đặt chúng trên một cái nền cân bằng thì chúng có thể trở thành biểu tượng cho một số chủ đề của khoa học và tôn giáo. Bản thân hình tam giác còn có thể sử dụng để truyền cảm giác của sự tiến triển, định hướng và mục đích. Tóm tắt lại thì trong hội họa, mỗi hình dạng cơ bản đều có những ý nghĩa nhất định trong việc tạo thành cảm xúc cho hình vẽ cũng như cho bố cục. Do đó mình cũng nên tìm hiểu tính chất của chúng để áp dụng cho phù hợp nhằm thể hiện được ý tưởng của mình một cách chính xác và dễ dàng ha. Mà trước khi tiếp tục, xin các bạn hãy cho Carla một like. Nếu các bạn muốn Carla vẽ chủ đề gì thì các bạn hãy comment ở dưới. Và cũng xin các bạn subscribe để ủng hộ kênh phát triển. Xin cảm ơn các bạn. Quay lại với phần phân tích, Carla sẽ giới thiệu thêm về việc làm sao có thể áp dụng các hình dạng cơ bản mình vừa nói lúc nãy vào việc phác thảo các hình vẽ phức tạp. Phác thảo hay còn gọi là sketch là một bước đệm cơ bản trước khi mình đi sâu vào chi tiết của bức vẽ. Việc phác thảo bằng những hình dạng cơ bản thì trở nên khá quan trọng khi các bạn thực hiện các hình vẽ khó, vì nó giúp các bạn phân tích một hình phức tạp thành các yếu tố đơn giản và dễ hiểu hơn. Ví dụ như hình vẽ ở đây, một con chim hồng hạc với khá nhiều chi tiết phức tạp. Sẽ không dễ dàng để các bạn có thể vẽ được toàn bộ hình vẽ này theo một tỷ lệ cân xứng với đầy đủ các chi tiết. Nhưng nếu các bạn thử phân tích các bộ phận trên mình con chim theo các hình dạng đơn giản, ví dụ như là đầu, mình thì hình bầu dục, mỏ và đuôi thành hình tam giác, cổ và chân là các hình chữ nhật nối lại với nhau, vậy thì sẽ dễ dàng hơn rất nhiều phải không? Tóm tắt lại là khi muốn vẽ một hình khó có nhiều chi tiết, các bạn hãy bắt đầu phác thảo chúng bằng những hình dạng cơ bản và sau đó mới đi sâu vào các chi tiết của từng hình. Mình sẽ áp dụng tip này cho một hình vẽ khác nha. Mình muốn vẽ một vài quả táo, quả lê và một cái cốc. Mình sẽ vẽ những hình tròn tượng trưng cho 3 cái quả trước và hình chữ nhật là cái cốc của mình. Sau đó mình từ từ lên các chi tiết và tạo thêm một ít khối bóng để hình vẽ sinh động hơn. Vậy là xong rồi, các bạn thấy dễ không? Mình sẽ thử thêm một hình nữa. Bắt đầu với 2 hình bầu dục to và nhỏ. Mình nối 2 đường cong lại. Các bạn có đoán ra mình vẽ con gì không? Đó là một con thiên nga. Các bạn cứ theo tiếp này thì tất cả các hình khó mình đều có thể vẽ lại được một cách rất dễ dàng. Cho dù đó là một nhân vật hoạt hình, cây cỏ hoa lá hay thậm chí là vẽ người nữa thì các bạn đều sẽ có thể thực hiện được hết. Phần cuối cùng của clip ngày hôm nay sẽ là một phần thú vị. Carla sẽ hướng dẫn cho các bạn vẽ những hình nho nhỏ dễ thương từ 3 hình dạng cơ bản là tròn, vuông và tam giác. Các hình này vẽ rất nhanh và dễ.
các bạn sẽ có ngay những hình vẽ xinh xắn kiểu sticker để trang trí vở học của mình. Mình sẽ bắt đầu với hình tròn. Mình vẽ một hình tròn to hay nhỏ tùy ý thích của các bạn. Sau đó mình vẽ thêm chi tiết vào. Các bạn xem đây là hình gì nha. Là một chú Angry Bird rất quen thuộc với mọi người. Vẽ rất nhanh và dễ phải không? Bây giờ mình sẽ bắt đầu với hình vuông. Tương tự mình cũng vẽ một hình vuông. Sau đó thêm hai cái tai hai bên, hai con mắt là hình tròn và cuối cùng thêm chi tiết của một cái vòi và hai chân trước. Vậy là mình có một chú voi rất xinh xắn đáng yêu. Cuối cùng mình sẽ thử với hình tam giác. Mình vẽ một hình tam giác, thêm một chõm tóc trên đỉnh đầu, hai con mắt to và một cái mỏ. Các bạn đoán xem mình sẽ có hình gì? Thêm một chú Angry Bird. Đây là Chuck, bạn của chú Angry Bird màu đỏ hồi nãy mình vừa vẽ. Các bạn thấy vẽ dễ và nhanh không? Còn rất nhiều hình khác mình có thể sáng tạo từ các hình cơ bản tròn, vuông và tam giác này. Nhưng clip hôm nay đã dài rồi nên Kayla dừng nha. Hẹn các bạn clip sắp tới, Kayla sẽ hướng dẫn các bạn thêm rất nhiều hình doodle xinh xắn và dễ vẽ. Cũng chỉ bắt đầu từ các hình dạng cơ bản của hội họa thôi, rồi mình sẽ thêm thắt một chút chi tiết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của Kayla. Xin hãy bấm nút like, subscribe và cái chuông. Xin chào và hẹn gặp lại!